Hãy cứ hình dung ra một ngày đẹp trời, bạn đang đi dạo trên đường phố ở Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh và bỗng nhiên có ai đó nhổ nước bọt về phía bạn. Phản ứng đầu tiên của bạn là gì? Có lẽ là giật mình, khó chịu, thậm chí là tức giận. Trong văn hóa hiện đại, đặc biệt ở Việt Nam hay nhiều nơi trên thế giới, nhổ nước bọt thường bị xem là hành vi thiếu lịch sự, mất vệ sinh hoặc thậm chí là xúc phạm dẫn đến gây gổ đánh nhau. Nhưng nếu bạn đang đứng giữa thảo nguyên Đông Phi trong cộng đồng của người Maasai và bạn là một người Maasai thì bạn sẽ được một người Maasai nhổ nước bọt vào lòng bàn tay trước khi bắt tay bạn. Đó lại là một vinh dự lớn lao. Tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Và nếu bị nhổ nước bọt trong bối cảnh thông thường thì bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Trước tiên, để tìm hiểu được phong tục nhổ nước bọt, chúng ta cần làm quen với bộ lạc Maasai. Họ là một dân tộc bán du mục, sống chủ yếu ở hai quốc gia Đông Phi là Kenya và Tanzania, dân số vào khoảng 1,5 triệu người. Nếu bạn hình dung châu Phi với những thảo nguyên bạt ngàn, đàn voi, sư tử lang thang và những con người sống mạnh mẽ hòa mình với thiên nhiên, thì người Maasai chính là hiện thân sống động của bức tranh đó. Người Maasai có nguồn gốc từ thung lũng sông Nin. Theo truyền thuyết dân gian, tổ tiên của họ đã di cư về phía Nam, dần dần định cư ở những vùng đồng cỏ rộng lớn của Kenya và Tanzania. Họ sống du mục, di chuyển liên tục để tìm đồng cỏ mới và nguồn nước cho gia súc, tài sản quý nhất của họ. Gia súc với người Maasai không chỉ là nguồn sống mà là biểu tượng của sự giàu có, địa vị và danh dự. Châu Phi là vùng đất khắc nghiệt, nắng cháy ra, nước khan hiếm, đất đai cằn cỗi. Trong bối cảnh đó, người Maasai đã phát triển một lối sống và văn hóa độc đáo, trong đó nước trở thành thứ tài sản thiêng liêng nhất. Không chỉ nước sông, nước suối mà ngay cả nước bọt, thứ mà chúng ta thường xem là bình thường, cũng được họ trân trọng như một món quà của sự sống. Với người Maasai, nước là cội nguồn của mọi sự sống, nước làm cỏ mọc, cỏ nuôi gia súc và gia súc cung cấp thịt, sữa để con người tồn tại. Trong tất cả các loại nước, nước bọt được xem là thứ nước đặc biệt nhất vì nó nằm ngay trong cơ thể con người, một phần không thể tách rời của sự sống. Trong quan điểm của người Maasai, nước bọt không chỉ là thứ giúp bạn nói chuyện, ăn uống mà còn là dấu hiệu của sức khỏe, của sự sống còn. Người Maasai tin rằng nước bọt là một phần của linh hồn, của sức mạnh sống và việc chia sẻ nước bọt là cách để thể hiện sự kết nối sâu sắc với người khác. Nhưng tại sao lại là nhổ nước bọt mà không phải là trao nhau một cốc nước hay là một thứ gì đó ít kỳ lạ hơn? Câu trả lời nằm ở cách người Maasai nhìn nhận hành động này. Với họ, nhổ nước bọt không phải là hành vi thô lỗ hay thiếu vệ sinh, mà là một cử chỉ tôn kính, chúc phúc và kết nối. Nó giống như cách chúng ta bắt tay, ôm nhau hay là trao nụ cười để bày tỏ sự thân thiện. Chỉ có điều với người Maasai, nước bọt mang một ý nghĩa văn hóa và tâm linh sâu sắc hơn nhiều. Bây giờ hãy cùng khám phá những dịp cụ thể mà người Maasai sử dụng nước bọt để bày tỏ tình cảm và sự tôn trọng. Phong tục này không phải là hành động ngẫu nhiên mà được thực hiện trong những khoảnh khắc đặc biệt và mang ý nghĩa lớn lao. Khi một đứa trẻ Maasai chào đời, đó là một sự kiện vô cùng thiêng liêng. Ngay sau khi lọt lòng, cha mẹ hoặc người thân sẽ nhổ một chút nước bọt lên đầu em bé. Nghe thì lạ nhưng đây là một hành động đầy yêu thương. Việc nhổ nước bọt lên đầu em bé là cách họ cầu chúc cho đứa trẻ lớn lên khỏe mạnh, sống lâu và được thần linh che chở. Hành động này cũng cho thấy sự gắn bó giữa con người và thiên nhiên trong văn hóa Maasai. Nước bọt, thứ được cơ thể tạo ra, mang sức sống của cha mẹ, được truyền sang con cái như một lời hứa về sự bảo vệ và tình yêu vô bờ. Rồi khi hai người Maasai gặp nhau, đặc biệt là bạn bè thân hoặc những người thân lâu ngày không gặp, họ không chỉ đơn giản là bắt tay. Thói quen của họ là nhổ nước bọt vào lòng bàn tay trước khi chạm vào tay nhau. Đây không phải là hành động ngẫu nhiên mà là cách để phân biệt bạn tâm giao với bạn xã giao. Bạn xã giao thì không được nhổ nước bọt. Chỉ những người được xem là bạn thân thiết mới nhận được vinh dự này. Ngược lại, nếu chỉ bắt tay mà không nhổ nước bọt, đó là cách chào hỏi thông thường, không mang tính kết nối sâu sắc. Hãy hình dung bây giờ bạn đi họp lớp chẳng hạn, thay vì nói, ê, lâu quá không gặp, bạn nhổ một chút nước bọt vào tay rồi bắt tay người kia. Với người Maasai, đây là cách thể hiện tình bạn chân thành nhất. Khuyên cáo bạn không nên thử với người Việt Nam. Trong các nghi lễ quan trọng như đám cưới, nước bọt tiếp tục đóng vai trò trung tâm. Khi một chàng trai Maasai muốn tặng quà cho người mình yêu mến, anh ta sẽ nhổ nước bọt lên món quà trước khi trao. Hành động này không chỉ làm tăng giá trị của món quà mà còn gửi gắm lời chúc phúc chân thành. Hay trong văn hóa Maasai, hôn lễ là một sự kiện lớn và nước bọt xuất hiện ở nhiều giai đoạn. Trước lễ đưa dâu, người cha sẽ nhổ nước bọt lên ngực con gái. Đây là lời chúc thiêng liêng mang ý nghĩa rằng người cha đang gửi gắm tất cả tình yêu, sự bảo vệ và hy vọng vào tương lai của con. Tương tự khi nhà trai mang sính lễ thường là một con bò, họ cũng nhổ nước bọt lên đầu con vật để bày tỏ sự trân trọng và cầu chúc cho sự hòa hợp giữa hai gia đình. Và nói đến đám cưới thì không thể không nhắc đến sự độc đáo và rực rỡ của các nghi lễ. Một trong những nghi thức mở đầu đám cưới đó là uống tiết dê. Đây là cách để những người thân thiết và bạn bè của chú rể thể hiện sự đoàn kết và chào đón nhà gái. Họ nâng chén tiết dê tươi uống cùng nhau như một lời cam kết về sự gắn bó giữa hai bên gia đình.
Còn một chi tiết thú vị nữa, trong lúc rước dâu, nhà trai sẽ vừa đi vừa chửa thề. Bạn không nghe nhầm đâu. Người Maasai tin rằng việc văng tục trong ngày cưới sẽ giúp xua đuổi những điều xui xẻo, mang lại may mắn cho các cặp đôi mới cưới. Đây là một phong tục độc đáo thể hiện sự phóng khoáng và niềm tin mạnh mẽ vào việc kiểm soát vận mệnh của họ. Cô dâu Maasai trong ngày cưới là một hình ảnh không thể nào quên. Họ mặc trang phục truyền thống rực rỡ, nổi bật với chiếc vòng cưới siêu to khổng lồ làm từ hạt cườm, vừa dài vừa nặng. Sau khi nhận được lời chúc phúc từ cha bằng cách nhổ nước bọt lên ngực, cô dâu bước ra sân, cầm một cây gậy gỗ và bắt đầu nhảy múa những điệu nhảy truyền thống. Điệu nhảy không chỉ thể hiện niềm vui mà còn mang ý nghĩa sâu sắc. Cây gậy gỗ tượng trưng cho sự bền vững, lòng trung thủy và hạnh phúc trăm năm. Khi rời nhà để theo chồng, cô dâu Maasai không được phép ngoái đầu nhìn lại. Người Maasai tin rằng nếu cô dâu quay đầu, cô sẽ bị hóa thành đá, biểu tượng cho sự tiếc nuối hoặc không trọn vẹn trong hôn lễ. Thay vào đó, cô dâu bước đi mạnh mẽ như bị ma đuổi, hướng về tương lai với chồng, thể hiện sự quyết tâm và niềm tin vào cuộc sống. Ngày nay, người Maasai vẫn kiên định giữ những nét văn hóa của mình dù thế giới xung quanh họ đang thay đổi nhanh chóng. Chính phủ Kenya đã nhiều lần khuyến khích họ từ bỏ lối sống bán du mục để định cư cố định, nhưng phần lớn người Maasai từ chối. Với họ, cuộc sống du mục không chỉ là cách sinh tồn mà còn là bản sắc linh hồn dân tộc của họ. Tuy nhiên, họ cũng đang thích nghi với thời đại mới. Do dịch bệnh và thiếu đất chăn thả, số lượng gia súc giảm dần. Người Maasai bắt đầu trồng những loại cây như là cao lương, lúa, khoai tây và bắp cải. Chế độ ăn uống của họ cũng trở nên cân bằng hơn, không chỉ dựa vào sữa tươi và thịt sống như trước. Phụ nữ Maasai, dù sống trong một xã hội phụ hệ, vẫn đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Họ là những người xây nhà cửa, chặt cây, cắt cỏ, trộn bùn với phân bò để tạo ra những ngôi nhà tạm kiên cố một tí. Những ngôi nhà này không phải là nơi trú ẩn mà là biểu tượng của sự khéo léo và sức mạnh của người phụ nữ Maasai. Phong tục nhổ nước bọt của họ có thể khiến nhiều người ngạc nhiên, thậm chí là khó hiểu. Nhưng khi bạn lớn lên trong một xã hội như xã hội của người Maasai thì điều đó lại rất bình thường. Hành động nhổ nước bọt cũng là một lời nhắc nhở rằng văn hóa không phải lúc nào cũng cần đẹp hay hợp lý theo chuẩn mực hiện đại của chúng ta. Mỗi dân tộc có cách riêng để thể hiện tình yêu, sự tôn trọng và niềm tin. Và điều đó làm nên sự đa dạng tuyệt vời của loài người. Nếu một ngày nào đó bạn có cơ hội đến Kenya hay Tanzania gặp gỡ người Maasai và được họ nhổ nước bọt vào tay để bắt tay, đừng giận nhé, đó là một nét văn hóa của người Maasai tại Đông Phi. Đó là cách họ nói rằng bạn là người đặc biệt với tôi, hãy mỉm cười, hãy cảm nhận sự chân thành và biết rằng bạn đang trải nghiệm một trong những phong tục độc đáo nhất trên thế giới. Cảm ơn các bạn đã cùng nhau theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.